ý nghĩa thực sự của chế độ máy bay trên điện thoại. Phần lớn hành khách đều nghĩ rằng, việc cấm sử dụng điện thoại là do ảnh hưởng đến khả năng vận hành của máy bay, thực tế không phải. Hầu hết máy bay ngày nay đều được trang bị công nghệ hiện đại, và các thiết bị điện tử không sử dụng cùng tần số với máy bay. Do vậy, sóng vô tuyến từ các thiết bị này sẽ không ảnh hưởng quá nhiều. Nhiều nước cho phép hành khách gọi điện trên máy bay. Tại sao nhiều nơi vẫn cấm? Đầu tiên, khi sử dụng điện thoại ở độ cao khoảng 3.000 mét, điện thoại sẽ tương tác với nhiều cột thu phát sóng dưới mặt đất thay vì một cột duy nhất, gây tắc nghẽn mạng lưới dưới mặt đất. Tiếp theo, nếu ai cũng gọi điện thoại, sẽ mất rất nhiều thời gian cho phi hành đoàn, khi phải đợi hành khách kết thúc cuộc gọi để phục vụ. Hơn nữa, việc cho phép gọi điện thoải mái trên máy bay sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến trải nghiệm của hành khách khác, đặc biệt là về vấn đề tiếng ồn, dễ gây xích mích, ẩu đả. Cuối cùng là hành khách không tập trung tuân thủ các yêu cầu về an toàn. Túm lại, bạn vẫn nên tuân thủ đúng yêu cầu của các hãng hàng không bạn nhé.